bấm thiết đầu đời của em. Đăng ký kênh và chia sẻ cho nhiều người xem để cùng đi du lịch nhé. To watch more, subscribe. Thưởng thức tuyết, nơi này hiếm khi có tuyết rơi. Ngắm tuyết rơi bên cửa sổ. Trong vườn thông nhỏ sau nhà. Tuyết rơi bông to hơn tí. Trên nhánh thông. Mơ mộng gì? Tuyết phủ săn được một lớp bóng. Nàng của bóng tuyết. Càng lăn càng to. Thành quả của em. Phủ lá cây rồi. Đầu của tuyết to. Phía trước nhà trắng rồi lại ra sau hè trời. Ơ chị nghịch thế. Con chen ra trời tuyết. Làn giỏ của trứng tuyết.
cuộc chơi miệt mài luôn. Rơi nhiều hơn. Em có cây tuyết rồi. Tuyết vẫn đang rơi. Là một giỏ trứng tuyết. Làm thiên thần tuyết. Chơi vẫn tiếp tục. Ba tảng tuyết to quá rồi. Ôi, tuyết rơi đầy nhánh cây. Tạo nên nắng mạng thử tí. Mà vẫn muốn chơi. Lăn nhiều quá thành ba tảng tuyết to và nặng không bê lên nổi để làm người tuyết. Đánh triệu thôn mì cũng không làm được.
một hàng cây tuyết. Tuyết rơi vào mặt em. Tuyết phủ trắng nhà và cây rồi. Được 3 cây hoa tuyết. Sáng đến chiều tối luôn. Xuất hiện thành viên mới. Di Thảo đáng yêu vô cùng. Ai hi hi cũng đến lúc bung lụa thôi. Tin gì vậy bé? Con thấy đường không? Bắt đầu tham gia trò chơi ném tuyết. Nhắm mục tiêu rồi ném vào cho chính xác con nhé. Nhớ rõ lời dì đã dạy con nhé. Mục tiêu trước mặt con đấy. Bị bắt rồi. Chuẩn bị cuộc tấn công lớn. Dấu vết bánh xe trên tuyết. Haha đã về dinh thự an toàn. Em bé
rồi. Kết thúc một ngày vui đùa thỏa thích. Từ sáng đến tối. Sáng hôm sau, bình minh ló dạng. Lan thành ba của tuyết to quá không thể bê lên để làm người tuyết được. Nắng lên tiết tàn dần. Của bóng tuyết. Hello. Ghế sát cỗ sau nhà. Chào buổi sáng. Em chơi tuyết tuyết đây. Thích tuyết lắm cơ. Xịt nước cho tuyết tan. Chị cũng bon chen đua đòi chơi tí. Cùng giúp nhé. Tạo dáng buổi sớm.
Tuyết Tan em chơi trượt ván. Sân trước tuyết tan rồi ra sân sau chơi. Chiến ném tuyết bắt đầu. Tiếp tục trò chơi ném tuyết vào nhau. Kiểu thư giãn của hai chiến binh. Kiểu giống như vậy nha. Làm chén tuyết với Shizuzo và Sô-cô-la không? Đăng ký kênh và chia sẻ cho nhiều người xem để được đi du lịch cùng. To watch more, subscribe. Hello, đang bận trời tuyết rồi. Tí gọi lại sau nha. Ok, vậy đi tí gọi lại.